Một đêm nữa đã qua đi, một ngày mới lại bắt đầu. Thức giấc, bước ra khỏi giường, cái lò sưởi thì cũng đã cháy hết nguyên liệu. Bước ra ngoài nhà, kiểm tra tiểu thư Harry một chút. Một buổi sáng thật yên bình. Ra cây cầu, thanh niên kia cưỡi đại bàng từ xa từ từ hạ xuống. Bước từng bước điệu nghệ đi về phía tôi. Quay về, Harry cưỡi trở ra, băng trên cây cầu chạy về phía trung tâm của nhà. Leo lên dốc cao và vẫn tiếp tục tiến thẳng đến trước. Dừng lại quay đầu ngó về tìm thanh niên kia, không thấy đâu. Tôi tiếp tục đi tiếp vào trong để kiểm tra một vòng. Đi đến chuồng gà Dodo thì bây giờ đã đông không tưởng. Cái độ ồn ào cũng không thể tính theo một cách thông thường được nữa. Con khỉ đột thì cứ đứng ngay cửa nhìn vào trong. Leo lên cổ nó bước ra ngoài. Cái chất của nó có phải gọi là đuổi chắc nịch. Nhảy vào bên trong chuồng gà, đi đến muốn gọi cô bé Đậu dậy. Không hiểu sao có thể ngủ ngon giữa chuồng gà vậy cả. Tôi cùng một con khỉ đột cứ đứng đó mà chờ đợi. Thấy lâu quá tôi mở cửa bước ra ngoài, vuốt ve hai con linh cẩu một chút rồi tung tăng chạy đi, chạy hướng về cái hầm nhà của thanh niên kia. Đang trên đường thì thấy con khủng long nhỏ đang tung tăng và rượt tôi ngay khi nó thấy. Tôi cầm nó bắn nó và tiễn nó đi một đoạn, dọn dẹp nó một chút rồi chạy trở về luôn chứ không qua nhà thanh niên kia nữa. Vừa chạy vừa quơ quào hái trái cây dại. Về đến chuồng gà thấy cô bé kia đã thức dậy và đang tung tăng nhảy ở trong đó. Thanh niên kia thì từ đâu cũng đã chịu trở về và lao vụt ngang mặt tôi. Cô bé này có vẻ thích con khỉ đột kia. Leo lên cửa đi đập ầm xuống đất, rồi bị ném ra xa. Đứng ngoài chuồng gà thôi mà cũng không chịu nổi tiếng ồn. Tôi đi đến gọi hai con chó nhỏ đi theo tôi, rồi trở lên Harry dẫn mọi người đi dạo một chút. Chạy lao đi hướng ra bờ biển. Chạy đi một đoạn thì chúng tôi đứng lại. Thanh niên kia thì nhảy xuống đất chạy đến con khỉ đột rồi đội cho nó cái nón đỏ Noel. Sau đó chúng tôi tiếp tục đi tiếp, đi dạo dọc bờ biển. Nhìn con khỉ đột trông thì rất cục xúc. Hắn tiến đến cái cây một nằm trên đường nhưng lại chọn cách đập vỡ để đi tiếp thay vì nhảy qua. Chuẩn cục xúc. Chạy tiếp đến một đoạn thấy một cái lửa trại không biết của ai để lại, không nhớ có phải là của tôi không nữa. Kệ đó, leo lên thú cưỡi bắt đầu đi tiếp. Chạy bông hôn trên bờ biển, đi mãi mới thấy được một sinh vật. Gọi cho hai con chó đang đi theo lên đánh nó. Vừa đánh xong chúng nó lại cười một cách bị ổi. Đi tiếp đến phía trước thì thấy cả bầy Dodo đủ kiểu đủ màu sắc, đoán là bé Đậu sẽ rất thích, nhất là con Dodo tím trước mặt. Nhưng không, tôi đã lầm. Bọn họ tiếp tục đi tiếp, trong khi tôi cho bầy linh cẩu dọn dẹp nơi này. Bầy linh cẩu tốc độ không cao lắm nên tôi vừa đi vừa đứng lại chờ đợi. Tôi đi theo mọi người đi qua bên kia bờ suối, thấy một con khủng long với sải chân siêu mẫu chạy tung tăng phía trước. Tôi đi chặt chút đá để làm dây trói Bola, cố lết quay về Harry để cưỡi. Thanh niên kia đang rượt theo con siêu mẫu phía trước. Tôi đuổi theo đến, thanh niên có vẻ đã chặn được đường đi của nó. Tôi quay ngang Bola ném trúng phát, hình như không thể trói được nó vẫn có thể chạy. Đuổi theo để ném phát nữa thì thật không có tác dụng. Nó chạy đi xa, thanh niên kia thì nhanh chóng đuổi theo và cũng khóa được góc của nó một lần nữa. Tôi cũng tiến đến ép cùng, có vẻ đã ép góc được nó. Mọi người cũng đang chuẩn bị vũ khí gây mê để tiến hành gây mê nó. Chuẩn bị xong tôi cầm súng bắn nó phát. Hay quá chừng nó đâm đầu chạy hẳn ra ngoài và đi luôn mất. Chúng tôi lại đi tìm kiếm để đuổi theo, thấy nó chạy nhanh lao vào trong nước. Chúng tôi vây quanh nó thì bị cá tấn công, không hề đánh trả định tản ra để vào bờ cho an toàn. Thanh niên kia cũng hay thật, lần nào cũng có thể thành công đón đầu nó, cản được bước chân của nó. Tôi cũng đi xây dựng loạn xạ lên để chặn nó lại. Có vẻ như đã ổn thì đột nhiên tiểu thư Harry của tôi nổi nóng và tán nó phát tiễn về đất mẹ luôn. Ôi là trời, lại con cóc nữa. Tất cả chúng tôi đành lên thú trở về. Trên đường về thấy một con Weasel máy màu vàng đang bay trên trời cao. Bên kia là một con bạo chúa màu đỏ nhưng cấp độ siêu thấp. Lãng mạn trước mặt là một con bờ tê màu đỏ rực rất đẹp và đang đáp xuống. Nhưng rồi cũng trở thành đồ mày móng cho Harry của thanh niên kia. Không còn gì chơi, chúng tôi lên đường đi trở về. Về đến nhà là chuẩn bị mọi thứ để hùng hóa con Weasel máy khi nãy. Tôi đến hết bờ tê để có thể bay về khi cần thiết. Hai người còn lại cũng chọn bờ tê mà cưỡi heo đáp lên yên. Rồi tôi vừa bay về lại tự hỏi, mắc cái gì mà tự mình phải cầm lái vậy nè. Bay một khoảng là bắt gặp được Weasel đang bay trước mặt. Bay đuổi theo đến gần nó, tôi bắt đầu lấy những cái vách ra để làm chuồng nhốt bắt Weasel. Cô thanh niên kia thì vẫn chưa quen với cách điều khiển thú bay, nhưng không sao, từ từ rồi cũng sẽ quen thôi. Vẫn xây dựng cái vách trắng như cũ. Làm xong thì bắt đầu cưỡi heo đi theo nó và nhốt nó vào trong chuồng.
nhốt được nó vào trong, đợi cho con đậu đáp xuống được lên sàn. Cửa con BT ra đứng một bên cho đỡ vướng, rồi cũng cầm súng ra đứng bắn. Cả ba chúng tôi liên tục găm những mũi hút gây mê vào người nó. Được một lúc thấy trên người nó đã chi chít vết thương. Cầm kính lúp ra soi thì thấy chưa hắm bao nhiêu thuốc ngủ nhưng đã cạn sạch máu. Chắc là có ai đó đã không để ý và sử dụng tinh thường gây sát thương cao cho nó, không hề ổn chút nào. Tôi đành tạm thả nó ra cho nó về với tự nhiên. Đang đi tôi nhớ đến có một loài vật có thể hồi máu. Nhớ không nhầm đó là một loài heo rừng khát máu và hay xuất hiện ở khu vực băng tuyết trước mặt. Tôi đi tìm kiếm thử, thấy một con đang đi lẻ loi phía trước, hạ cánh xuống và gắp chừng xác nó đi lên. Gắp nó bay đến nơi an toàn một chút, cụ thể là gần nhà tôi. Thấy ở đây chắc đã ổn, mọi người bắt đầu tập trung xuống để gây mê nó. Tôi vẫn phải cầm lái để giữ cho nó trên không, cho hai người họ đứng bắn. Bắn một hồi nó ngất xỉu và rơi xuống. Thanh niên kia thì nhanh chóng lên BT bay xuống heo để trông chừng. Thấy con cano đang lao đến, tôi bay nhanh đến gấp nó lên để bảo vệ tất cả. Giữ cho nó trên cao và cắn nó. Cắn nó xong mở nhanh kho của Vessel để lấy thịt đùi nóng hổi vừa thu thập. Nhảy lao luôn xuống nước và bơi đến nơi con heo rừng khi nãy. Vì không để ý nên đã để nó rơi xuống biển. Có bao nhiêu thịt tôi tống hết vào mồm nó với hy vọng là nó mau ăn để nhanh tỉnh mà ngoi lên khỏi mặt nước. Thanh đường hóa tăng nhanh trong khi thanh máu cũng tụt nhanh không kém. Nó ăn phút mốt đã hết sạch thịt đùi, định quay về lấy hiên nhưng cũng phải không kịp. Quay lại bỏ nốt thịt thường vào cho nó ăn nhanh nhưng nhiều quả rất chậm. Tôi bị sặc nước và ngoi lên, nhưng con heo đã không may mắn như thế. Nó đã ra đi. Tội lỗi, thật tội lỗi. Tôi lên lại với Dồ cưỡi xác vào bờ, cho cô đầu trở về. Sức chịu đựng của cô ấy không thể chịu nổi cái lạnh của băng tuyết. Có lúc vì lạnh đến gãy xương nhưng cô ấy cắn răng không dám nói một câu. Tôi cùng thanh niên kia vào rừng để tìm tiếp con heo rừng mới. Đi một vòng mới thấy được một con, nhưng nó lại đang đánh nhau với một bầy rú khác. Nó đã xuống gấp một con lên thì không may mắn đến vậy. Vòng lại gấp lên lần nữa thì không trúng. Quay lại gấp tiếp lần nữa thì mới gấp được chính xác nó. Gấp được rồi bay mang trở về. Lần này có kinh nghiệm bay sát vào bên trong bờ để không thể lọt con nào xuống biển được nữa. Thanh niên kia đang nghỉ mà trên nóc Vessel cũng bay xuống đất mà làm việc. Lần này thì tôi chỉ việc gấp đứng đó và đợi cho thanh niên kia bắn xỉu. Mở lấy hết thịt đùi từ trong Vessel ra, nhảy xuống đất đem cho con heo ăn luôn. Với bản tính của một con heo thì làm nó luôn luôn đói bụng. Thoáng chốc nó đã ăn hết thịt đùi, chạy đến con BT của thanh niên kia để lấy tiếp thịt đùi đem về cho nó ăn. Nó vừa ngốn một đống bình thường nên cũng dần no trở lại, để nó nằm đó. Vessel đang bay trên bầu trời gần đây. Tôi cử Vessel bay lên cao để bắt nó trước. Bay lên cao thì thấy xuất hiện một con khủng long bay cao tít ở trên bầu trời. Cầm ống nhòm soi thì là một con Tabezara cấp độ cũng cao lắm. Để nó đó quay về bắt con Vessel máy kia trước đã. Nhốt được nó vào trong lòng rồi, tôi cũng tìm cách để xuống dưới thăm con heo xem đã tỉnh chưa. Với 6 con BT nhưng gần quá nó không hề di chuyển. Tôi đi lui lại nhảy luôn rơi tự do xuống đất, bung dù. BT thấy khoảng cách đủ xa, nó cũng cắt cánh bay theo tôi. Nó đến gần, tôi leo lại lên yên và cưỡi nó bay xuống. Thấy con heo chắc cũng đã gần tỉnh, kiểu gì cũng phải đem Vessel về để chở nó lên. Cưỡi Vessel bay về, thấy con heo cũng đã tỉnh, nhưng hiện tại không có yên, chắc thanh niên kia đã về chế. Tôi cầm cái lớp đi soi lung tung thì phát hiện được có thể soi được loại tài nguyên có thể thu thập được từ những cây bụi dại. Thanh niên kia thì cũng đã đem yên trở về và lắp lên cho con heo. Tôi leo luôn lên nó để đi leo lên phía trên yên của Vessel. Cửa Vessel bay lên trên cao trong khi cơn mưa che kín cả bầu trời. Bay đi tìm kiếm Vessel. Nó đã bay vào bên trong khu vực có tuyết rơi nặng, cũng bám theo nó để nhốt nó vào trong. Tôi cầm cái lớp soi trong khi thanh niên kia cưỡi heo để hồi máu. Thấy máu tăng nhưng không biết là có phải tác dụng của con heo không nữa. Thanh niên kia thì trượt chân nhảy luôn xuống đất và đi đầu hai luôn rồi. Còn lại một mình tôi cầm súng bắn Vessel. Rồi cầm cái lớp để soi, không biết là nó có tác dụng thật hay không nữa. Cảm giác nó cứ su còn thế nào ấy. Có vẻ là không hiệu quả lắm. Bật cho con heo tự động hồi máu luôn. Soi lại thì chẳng thấy khác biệt gì mấy. Pha này chắc là không cứu được rồi, cũng đành phải thả nó về tự nhiên thôi. Sau đó chúng tôi ngồi trên lưng Vessel và trở về. Trời thì có vẻ cũng đã xế chiều.
Đang bay trở về thì đói bụng, lấy mớ thịt từ người của đại bàng, nhảy xuống thuyền để sử dụng lò nướng. Chạy vào trong máy phát điện và lấy một bình xăng, đem ra bật lò lửa lên và chờ đợi. Cầm ngay miếng thịt nóng hổi cho vào miệng nghe ngấu nghiến, cũng đã qua được cơn đói. Chạy ra lên lại vết rồi bay đi về lại trung tâm, chạy vào nhà kho. Thì chẳng hiểu sao cái cô bé này hôm qua đòi ngủ chuồng gà, hôm nay lại tự vào trong lòng nhốt mình lại. Tôi mở cửa ra thì tự đóng lại. Mở ra nữa thì cô ta bò đến mà đấm tôi. Thiệt là cũng hòa nhập vào thời tiền sử quá nhanh đi, giống y hệt mấy con tinh thời cổ đại. Đứng đó thấy con gái cá xinh hơn lại vứt con trộm đầu đi và ôm ngay con gái cá lên cổ. Tôi đi ra trước leo lên vết rồi chờ đợi, đợi hai con báo còn lại lên trên ổn định chỗ ngồi để tôi chở đi chơi. Bay hẳn lên cao để tìm kiếm cái con khủng long bay tôi thấy lúc trước. Tìm thấy được nó, bay sát canh đủ gần, tôi cầm bola ra ném nó, quay mạnh bola lấy đà thật kỹ rồi ném nó, ném hụt, ném lại ném hụt. Sau nhiều lần ném trúng nó lại chạy đi. Cứ mải mê rồi theo nó. Màn đêm cũng đã sập xuống, tôi hui không thấy gì nên quay trở về. Đạp xuống cắn vài miếng thịt để lấy lại sức. Thanh niên kia thì cho hai con bờ tê làm việc để duy trì nòi giống. Tôi thì giờ chỉ chạy lanh quanh chơi cho vui. Trở vào trong nhà kho, đến máy pha bi để chế một mớ thiết bị điện, gồm đèn và dây dẫn. Có một đường dây điện đâm thẳng lên nóc nhà, rồi leo lên trên cắm đèn bật ra để hấp sáng. Cũng chỉ hấp sáng được cục bộ khu vực này thôi. Trở vào trong lấy thêm dây điện nối tiếp kéo dây điện ra ngoài. Cắm cái đèn lên trước nhà, hình như chưa có kết nối điện. Chạy vào trong chế hộp cấp điện, đem ra lắp vào, bật đèn lên cho sáng sủa. Thanh niên kia ấp luôn trứng bờ tê, nở ra được một con chim mini bé tí, mà nãy giờ không thấy có bé đậu đâu. Tôi cầm đuốc đi vòng quanh để tìm kiếm. Đi được một vòng thì thấy đang lắp sàn ra, chắc cũng bắt đầu xây dựng căn nhà riêng cho mình rồi. Tiền thể có sẵn dây điện trong tay, cũng kéo cho một đường dây điện. Dự định gắn cho một bóng đèn để hấp sáng. Ở chỗ này giờ đã được một đống dây nhợ lung tung rồi. Nói xong dây điện thì tiếp là cắm cái trụ đèn ra, rồi lắp hộp cấp điện. Và cuối cùng là bật đèn lên để thắp sáng khu vực này. Đi đến gần chuồng gà thấy con heo đốm cam đã được thanh niên kia đem về. Cũng hơi rảnh rỗi, tôi kéo dây điện từ chuồng gà trở vào trong. Và đem nó vào lưới điện chung của trong nhà. Trở ra chuồng để chọn một vị trí rồi đặt đèn chiếu sáng ra, bật lên để thắp sáng. Rồi tiếp tục chạy lung tung. Chạy đến phía cây cầu. Do phía trên chưa có đèn nên cũng phải kéo dây lên để thắp sáng khu vực phía trên. Lắp hộp cấp điện, chọn chỗ để lắp đèn ra, bật công tắc cho đèn sáng lên. Cố kéo tiếp dây điện lên chút nữa, rồi lại đặt đèn ra bật lên. Trời hình như cũng đã bắt đầu sáng, thế là cả đêm đã qua đi. Đã không biết thì thôi chứ, biết rồi thì cơn mệt mỏi cũng ập đến. Đang trên đường chạy về, thấy cái bóng đèn nằm giữa thấy ghét, phá bỏ nó. Cắm ngay mới lên thì xa hộp tiếp điện nên dây điện bị băng ngang, vẫn ghét, nhặt lên rồi đặt lại bên cạnh hộp điện. Ok rồi thì chạy cả tưng cả tót trở về nhà. Mở cửa ra bước vào nhà, leo lên giường nằm xuống. Thì cái bếp sưởi không còn tí lửa nào nữa, đành cầm rìu đi ra ngoài tìm chặt một cái cây để lấy gỗ. Đi vào trong nhà, lấy than ra rồi bỏ gỗ vào bật lên. Đem than cất vào tủ nhỏ bên cạnh, nằm xuống giường đánh một giấc. Một ngày nữa lại kết thúc. Chúc ngủ ngon.